xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn công thức làm món sữa chua dẻo úp ngược. Thì nếu như các bạn muốn làm được cái món sữa chua dẻo mình úp ngược không có bị đổ á, thì các bạn hãy xem video của mình ngày hôm nay nha. Thì để làm được món sữa chua dẻo, các bạn chuẩn bị cho mình ở đây là một hộp sữa đặc. Về sữa đặc các bạn có thể là tùy ý lựa chọn cái loại sữa đặc nào cũng được. Rồi ở đây là sữa tươi là mình chọn cái loại không đường. Nếu các bạn thích ngọt hơn thì các bạn chọn cái loại có đường hoặc là ít đường. Rồi ở đây là 2 hũ sữa chua nào cũng được. Và đặc biệt đó là các bạn nhớ để làm được sữa chua dẻo thành công, về sữa chua hũ này nè, cũng như là sữa tươi, các bạn phải để ở nhiệt độ bên ngoài. Còn trường hợp mà các bạn để cái hũ sữa chua này trong ngăn mát, các bạn vừa lấy ra thì các bạn phải để cho nó nguội ít nhất đó là 4 tiếng đồng hồ rồi mình mới làm sữa chua được nha. Như vậy thì men nó sẽ không có bị chết. Rồi bây giờ chúng ta cùng bắt tay vào thực hiện công thức làm món sữa chua dẻo úp ngược này nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn chuẩn bị cho mình một cái nồi thật là sạch và phải hoàn toàn khô ráo nước luôn nha. Một lưu ý rất là quan trọng trong cái công thức làm sữa chua dẻo úp ngược này là tất cả những cái dụng cụ mà mình làm sữa chua phải thật là sạch, phải được tiệt trùng kỹ qua nước sôi và phải thật là khô ráo nước. Bởi vì nếu như có nước thì sữa chua sẽ dễ bị hư, nó không lên men được. Rồi bây giờ mình cho hết một hộp sữa đặc vào trong nồi luôn. Rồi với một lon sữa đặc mình sẽ cho vào đây là 4 lon sữa tươi. Đây là lon thứ hai. Rồi lon thứ ba. Rồi đây là lon thứ tư. Rồi các bạn bật bếp lên, các bạn để mức lửa trung bình. Ví dụ như bếp của mình có 6 số thì mình sẽ để số 4. Và các bạn phải nhớ là mình sẽ khuấy sữa theo một chiều thật là nhẹ nhàng. Rồi các bạn sẽ nấu sữa với mức lửa trung bình và mình khuấy theo một chiều cho đến khi các bạn nhận thấy là sữa nó vừa bốc hơi lên là các bạn tắt bếp liền. Các bạn có thể là quan sát bằng mắt thường thì cũng có thể thấy được là sữa nó bốc hơi lên ha. Các bạn nhớ là mình không nấu sữa quá lâu cũng như là không nấu với nhiệt độ quá cao sẽ khiến cho sữa nó bị tách nước. Rồi sữa của mình nó đã vừa bốc hơi lên rồi, mình tắt bếp liền nè. Và mình quay gần hơn để các bạn có thể là thấy được đó là sữa của mình nó bốc hơi như thế nào là được ha. Còn trường hợp mà các bạn không canh được cái nhiệt độ thì các bạn có thể là dùng ngón tay nè, các bạn nhúng vào rồi các bạn lấy ra liền. Thấy sữa nó nóng tức là được rồi. Rồi sữa mình đã nhắc ra khỏi bếp. Lúc này thì mình mới cho 2 hộp sữa chua vào. Rồi các bạn khuấy lại một lần nữa. Rồi được rồi, bây giờ mình sẽ cho vào hũ nha. Rồi ở đây mình có chuẩn bị những cái hũ nè để mình đựng sữa chua. Mình cũng đã tiệt trùng qua với nước sôi và phơi cho nó thật là khô ráo nước luôn rồi. Mình cho sẵn vào trong một cái nồi như thế này, hoặc là các bạn có thể là ủ sữa chua trong nồi cơm điện cũng được luôn. Và mình cho sữa chua vào nha các bạn. Sau đó các bạn sẽ đậy nắp lại. Tuyệt đối là không có chạm vào trong những cái hũ sữa chua này trong thời gian 24 tiếng đồng hồ mình ủ nha. Không đụng đậy nhúc nhích gì hết, để yên như thế này luôn. Rồi đậy nắp lại để yên ở đây ủ trong khoảng thời gian là 24 tiếng đồng hồ. Rồi đã hết 24 tiếng đồng hồ mình ủ sữa chua. Bây giờ mình sẽ lấy sữa chua ra để cho các bạn có thể là xem thành phẩm ha. Thì do là nhà mình đã hết cái hũ thủy tinh để mình đựng, vì vậy cho nên là cái lượng sữa chua còn lại mình cho vào trong những cái hũ mình làm bánh lăng á các bạn. Rồi từ từ mình sẽ kiểm tra nha. Mình mở nắp luôn cả cái nồi mà mình đã ủ sữa chua trong cái hũ thủy tinh. Nhớ là 24 tiếng đồng hồ. Mình lấy ra. Rồi đây là tất cả những cái hũ sữa chua dẻo úp ngược của mình. Bây
Bây giờ thì mình sẽ mở ra kiểm tra xem là sữa chua của mình như thế nào ha, có đạt hay không. Thì để biết thành công hay không thì các bạn kiểm tra, các bạn sẽ thấy là sữa chua của mình thứ nhất là nó sẽ mịn nè, thứ hai là nó dẻo nè, và thứ ba là các bạn úp ngược lại và nó không bị đổ. Vì vậy cho nên được gọi là sữa chua dẻo úp ngược nha. Rồi đối với món sữa chua này thì các bạn có thể là ăn liền được luôn, hoặc là các bạn muốn ăn lạnh hơn thì các bạn hãy cho vào ngăn mát. Nhớ là cho vào ngăn mát chứ mình không cho vào ngăn đá nha. Rồi mình mở nắp ra nè. Wow, rất là mịn luôn nha các bạn. Đó, mình cho các bạn xem nè, mịn nung nà nung nín luôn. Rồi bây giờ mình sẽ úp cho các bạn xem nha, mình úp vào tay nè. Đó, các bạn thấy không, nó không hề đổ ha, không đổ một tí nào nha các bạn, rất là dẻo. Rồi mình cũng sẽ thử kiểm tra xem là trong cái hũ thủy tinh nó như thế nào. Wow, cũng rất là mịn nha. Rồi mình úp luôn nè, không đổ các bạn nha. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong công thức làm sữa chua dẻo úp ngược, rất là thơm ngon, dẻo mịn, và các bạn có thể là ăn dần, rất là tốt cho sức khỏe ha. Rồi nếu như các bạn áp dụng đúng công thức này thì các bạn sẽ có được thành phẩm giống như thế này. Các bạn úp ngược lại thì sữa chua vẫn không bị đổ. Rồi cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi, chúc các bạn thành công. Nếu các bạn yêu thích đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món sữa chua dẻo úp ngược này nha các bạn. Mọi góp ý và thắc mắc của các bạn về cách làm sữa chua dẻo úp ngược hãy comment trực tiếp vào bên dưới, mình sẽ dành thời gian nhanh nhất để trả lời đến với các bạn. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye. Bây giờ thì mình sẽ úp lại và mình cho các bạn xem thành phẩm, cũng như là mình sẽ ăn thử ha. Rồi mình lấy thử sữa chua cho các bạn xem nè. Đó, sữa chua rất là dẻo mịn nha các bạn, rất là ngon luôn. Rất là ngon các bạn. Sau khi mình ủ 24 tiếng đồng hồ thì nó đã có cái độ chua vừa phải nha. Và đặc biệt đó là sữa chua của mình dẻo mịn, úp lại nó úp ngược nó không có bị đổ, và đặc biệt là nó không hề bị nhớt gì cả, không nhớt không vữa gì hết. Nhưng mà mình thấy là mình ăn như thế này thì nó sẽ không ngon bằng khi mà mình ăn lạnh, không ngán các bạn ơi.